Calawen. Người ta Calawen kêu Calawen. Caramel dạ. Dạ. Bữa nay mới trực tiếp. Trời ơi, thật tôi. Dạ mới có bữa nào có đi lên chợ dẫn đi ăn hàng ngay bữa. Lên nào? Đi đâu đó không biết mà ăn đi ăn hàng được. Bữa nào là bữa nào? Bữa nay luôn đi chứ bữa nào nữa? Bữa nay không có dịp. Nay không có dịp hả? Bữa nay mắc đếm tiền phải không? Đã chừng mà cái YouTube đó là tôi vô nhiều nhất. Vậy hả? Kính chào quý vị buổi sáng. Giờ mới có 6 giờ còn đang ngái ngủ. Cả đoàn mình đi quay trở lại đi thăm lại chợ nổi Cái Răng. Và trong cái chuyến đi này thì tôi nói lớn tuổi tự nhiên ta đang giới thiệu cái nói người ta lớn tuổi nản ghê luôn á. Và trong cái chuyến đi này thì có một cái vị khách đặc biệt, đó là chị Diễm Tam Kỳ. Theo như cái theo lời hứa của Coleman, cái hôm gặp chị vào đó thì chị Diễm có nói một trong những cái nguyện vọng của chị là được vô miền Tây đi thử một lần chợ nổi Cái Răng coi nó ra làm sao. Rồi giờ 6 giờ sáng thì thôi mấy anh em mình cũng ráng tranh thủ, bởi vì chiều nay là chương trình Show Diễn Cuộc Đời sẽ diễn ra. Dạ, xin chào tất cả quý vị đang xem livestream của anh Coleman. Thì hôm nay thì Diễm cũng rất là vui được tham gia với đoàn cùng hành trình đi chợ nổi. Đây là cái nơi mà Diễm rất là mơ ước và bây giờ mới được đến đây lần đầu tiên ạ. Dạ. Đó, vậy thì ca đúng rồi, đúng chính xác. Thì tranh thủ cả đoàn mình luôn, cả cô Uyên giám đốc âm nhạc của mình, cổ cũng chưa bao giờ được đi chợ nổi một lần nào luôn, thấy thương không? Sắp sửa về hưu rồi mà chưa có đi, chưa đi luôn hả? Dạ, chưa đi bao giờ. Trời ơi tội nghiệp quá. Chợ nổi Long Xuyên làm bữa cũng nhờ đi chú. Ở đây chưa ai đi chợ nổi Cái Răng đúng không? Em đi rồi. Còn anh đi chưa? Rồi ơi toàn là đi chợ đi Cần Thơ bao nhiêu lâu rồi mà không ra. Ủa cho tao vô hả? Thôi mình lên luôn đi. Rồi. Rồi ok. Quan tâm của anh Coleman là chưa thấu đáo đúng không? Cơ hội Trời ơi mặc đồ đẹp quá. Mê lắm, nhưng mà mê vợ hơn, mê chị Văn hơn. Rồi vậy thôi đi kiếm bả đi, mệt quá. Vô rồi. Rồi cho em thu tiền 2 chiếc xe gửi luôn anh. Thu tiền 2 chiếc xe gửi kìa, coi Hoàng Anh ơi. Đó, khi bà con cô bác thấy trên bến dưới thuyền. Bé Vinh đang dắt chị Diễm đi. Đó. Nay chị Diễm mặc cái bộ đồ bà rất là dễ thương nha bà con. Trời ơi đây. Đó bà con cô bác chứ. Mình thuê nguyên chiếc luôn hả? Rồi. Cái lái xuống cặp cho sát vô xem. Gan chưa? Con lên trước đi con gái. Đây. Nè, con bước lên ngay đây nè. Đây, con bước lên đi, con bước lên. Rồi con vô. Đi thẳng vô léo, bận giùm cô cái. Bước lên trước đó. Anh bước lên trước đi. Chị béo bên kia nha, ca lắm. Từ từ. Kia cũng hay vậy. Rồi. Cao lên. Em thả chị ra chứ em kéo vậy làm sao chị đi? Rồi ok thì từ từ nghe. Rồi đây. Nó sắp sửa có cái bục nha. Rồi ok. Bước xuống. Rồi bước xuống rồi, bước xuống một nấc nữa rồi ok, quay ngược lại. Hay quá. Phà Bắc Hai con ngồi Liêm. sau lưng đi, con ngồi. Dạ đây là phà Bắc Hai Liêm. Không, cái này là cái xuồng máy. Còn cái bến phà, cái phà nó khác nữa nha. Hôm qua em mới nói Vinh là ví dụ có thể là em cho chị lên phà để chị nghe Bắc Hai Liêm đàn, nhưng mà nó kêu chắc hôm nay bác nghỉ Tết rồi. Hôm nay bác nghỉ Tết rồi chưa? Rồi xong rồi. Đó, để có cái cô nói chuyện để chị. Đúng rồi con nha. Rồi.
vào đây không sao đúng rồi ha. Sung sướng lắm bà con ơi. Nghi dắt lắc Quang nó lọt xuống đó Quang ơi. Đó ngon đẹp luôn, đúng rồi, quá đỉnh. Hôm nay rất là may mắn là giờ này là không có nắng, trời còn ui ui giống như là mới có 5 giờ rưỡi sáng vậy đó. Rồi xin hân hạnh giới thiệu với quý vị các bạn bác tài của mình. Đó. Cái bánh lái này nó giống như cái bánh xe quay nước mía vậy đó. Nếu mà ai mà có từng uống nước mía thì mình sẽ rất quen thuộc với cái bánh này. Có cái cần gạt lên hay quá, giống như tần số luôn. Buổi sáng hôm nay thưa quý vị các bạn là buổi sáng hôm nay là trời không có ánh trời, cho nên mà giờ như vậy nên là thời tiết nó rất là mát. Quý vị các bạn có thể thấy là hai bên bờ sông là ghe xuồng nè, đó bên quý vị đó, bến ghe bến xuồng cũng tại Ninh Kiều này đây. Cần Thơ có bến Ninh Kiều. Đây là sông Cần Thơ luôn hả anh? Hả? Đây là sông Cần Thơ luôn. Sông Cần Thơ hả em? Dạ, ý là đây là sông Cần sông Thơ. Này coi, sông gì? Này là sông Hậu nhưng mà nó kêu là sông Cần Thơ. Đây là sông Hậu, đây là một nhánh của sông Hậu. Dạ. Hậu Giang. Dạ, Hậu Giang. Có thể gọi là sông Cần Thơ luôn. Dạ. Quý bà con cô bác nào về Cần Thơ mà không dành thời gian đi chợ nổi Cái Răng một lần thì đó là một thiếu sót vô cùng lớn. Giống như cái đoàn của mình đó, bao nhiêu các bạn lính tráng của mình đi bao nhiêu lần rồi đi với mình nhưng mà không có bạn chưa bao giờ đi chợ nổi Cái Răng luôn. Đó. Hoàng Anh nè, Thanh Tuyền nè, đó, đi coi như nát nước ở Cần Thơ này luôn mà chưa bao giờ đi chợ nổi Cái Răng. Lý do rất đơn giản là các bạn trẻ thích ngủ hơn là thích đi dậy sớm để đi trải nghiệm sông nước. Cái này là xà lan. Ồ, hôm nay có vẻ nước lên cao hả em? Này nước đang gồng. Nước rồng á hả? Gồng. Ồ, nước rồng mà thấy sao nó ngập trên mấy cái mặn thừa mặn xuồng á. Cái tàu đó là cái tàu nó chở cá. Chở cá hả? Cá nó sống ở trong cái tàu luôn. Ghe đó ghe đục. Ở đây vui lắm nha Diễm, lát là có ăn sáng trên đây luôn nha. Dạ. Lát có mấy cái ghe cặp vô mình là mời mình ăn sáng nè, ăn hủ tiếu, ăn bánh canh, ăn này thì cá rồi vui lắm. Dạ, cơm thực tấm tế nữa, dạ, cà phê. em thì cũng được nghe qua sách báo thôi với lại tivi thôi. Nên bây giờ hôm nay mới được trải nghiệm. Buổi sáng mà chịu khó dậy sớm chút xíu rồi đi ra đây nó mát, rất là dễ chịu. Hít thở không khí trong lành của sông nước miền Tây. Còn mình nếu không dậy sớm là sẽ hít thở không khí trong lành của không khí điều hòa. Ủa anh kia là chợ gì vậy em trai? Này là chợ cá nước ngọt, chợ Tân An. Chợ cá Tân An hả? Dạ. Cá nước ngọt hả? Mấy cái ghe đục này ở mấy tỉnh miền Tây nó lại đây nó bán. Đó, cái ghe đó gọi là ghe đục. Đó là cái chợ cá Tân An. Rồi nhìn cái chợ này nó tanh hết trơn, thấy thương không? Nhưng mà bên trong đó là rất là nhiều sản vật
cá nước ngọt ở miền Tây nha bà con. Thực sự ra mà nói là cái chuyến vừa rồi nếu mà không cần Tết hoặc là mẹ em không bệnh thì là mẹ sẽ đi rồi. Đúng rồi. Tại vì lần đầu tiên chắc em nghĩ là có lẽ là đây cái chuyến đi này là em nghĩ chắc cũng chưa rất là lâu có dịp về miền Tây, cho nên là dễ gì mà có cái cơ hội để mà đi trải nghiệm cái khu chợ nổi của miền Tây. Nên là mẹ cũng rất là muốn đi, nhưng mà bây giờ vì đi là sợ về nhà là bệnh nặng hơn, cho nên là không có đi được. Dạ. Hôm trước ra ngoài nhà chị Diễm thì có nói chuyện với bác, là mẹ của chị Diễm thì cũng có lời mời là mời bác đi luôn, nhưng mà bác cũng nói Tết như là cận Tết quá, thu xếp khó quá. Đó, cho nên là cuối cùng là chứ bác đi thì bác chắc là bác rất là vui. Người lớn tuổi mà bây giờ mà được đi tại nơi này nơi kia trải nghiệm, dạ, là hầu hết là họ rất là thích. Còn người trẻ đó thì dành thời gian ngủ, đời nó có nhiều cái nghịch lý vậy đó. Tại vì các bạn trẻ các bạn nghĩ các bạn còn nhiều thời gian, còn người lớn tuổi như chúng như cỡ Coleman trở lên là tranh thủ sống, thích ngày nào cũng là một ngày rất là đáng sống, thích đi khám phá. giống như anh Sơn nhà mình vậy, hồi xưa đủ đi đâu cũng về cũng đi, nhưng mà vô ngủ khách sạn không mà chẳng bao giờ đi nữa. Dạ. Bây giờ là cái kêu gì kiểu gì cũng vậy đi á. Sắp mấy rồi, Tranh thủ đi đúng không? Qua 60 năm cuộc đời là tranh thủ đi. Đó. Không, giờ mình lo tranh thủ đi trước rồi. 50 năm, 30 mấy năm cuộc đời là mình đã đi rồi. Mà đi còn chưa thấy đủ nữa. Cái cầu này cầu Quang Trung đúng không em? Dạ, cầu này cầu Quang Trung, nó mới làm lại, nó mới cho thông xe thì trước tới Tây. Cầu Quang Trung. Cầu Quang Trung thì qua cái khu Hưng Phú, Cái Răng đúng không? Hưng Phú là bên đây. Rồi. Còn cái hướng này là nó vô trung tâm của Cần Thơ. Bác Tài là điều khiển ở đây đúng không? Dạ, con ở đây luôn. Còn ở bên bến Ninh Kiều thì ngang qua bến Sông Chài đó. Em tên gì? Tên Trung. Tên Trung hả? Em chạy cái này được bao nhiêu lâu rồi? Chạy nay có 4 năm. 4 năm hả? Ồ. Kính thưa quý vị các bạn, đây là anh Trung, là tài công, người ta gọi là tài công đúng không em? Dạ, tài công. Đó, lái cái ghe xuồng người ta gọi là tài công, còn lái tàu người ta gọi là thuyền trưởng. Trung là tài công đã được 4 năm, là đã lái cái xe nước mía này được 4 năm. Nếu anh gọi cái này là xe nước mía thì chắc anh này là mía công tử đúng không? Thật ra cái xe này cái đây là một cái mô hình của xe nước mía mà nếu mình dựng đứng nó lên thì nó trở thành xe nước mía, mà mình lật nó xuống, lật ngửa nó ra thì nó thành cái ghe thôi. Đó, cái bánh lái của xe nước mía của bạn Trung nó bóng lưỡng luôn, chứng tỏ là đi rất nhiều chuyến. Hướng dẫn là sẽ có được nhiều cái biết được nhiều thông tin bổ ích lắm á. Ok, hôm nay không có hướng dẫn, anh hướng dẫn đỡ đi. Dạ. Rồi mình đang đi qua cái cầu Quang Trung, đây là một cái cầu mới thông. Đó là cầu mới á. Dạ. Mình đi bao lâu là đến chợ nổi anh? Chắc không phải 25 phút hả? Nếu mà đi mà nước này đang ngược là tầm cỡ 30 phút. Nước này nó đang ngược chiều của tàu. Cái này là mình đang đi ngược nước hả anh? Dạ, đang đi ngược nước là 30 phút, còn xuôi nước thì khoảng 15 phút hả? nước cỡ 20 phút. 20 phút. 15 phút mà mình phải đi bằng cái cano. Vậy là một cái tour như vậy nếu mình đi mà nhanh lắm là đi về là cũng phải 1,5 tiếng. Nhưng mà chợ nổi là họ chỉ họp mỗi sáng sớm thôi đúng không? Thật ra thì chợ nổi đúng, chợ nổi là họ chỉ họp buổi sáng, họp chợ buổi sáng. Dạ. Thí dụ như mình ở trên cạn thì là cái chợ mình giao dịch là ở trên cạn, còn ở miền Tây sông nước ở đây có mấy ở miền Tây này nó có mấy cái chợ nổi, ví dụ như là
chợ nổi Cái Bè này ở Tiền Giang, chợ nổi Cái Răng là ở Cần Thơ, rồi ở Long Xuyên thì có cái chợ nổi Long Xuyên. Nói chung ở miền Tây có mấy cái chợ nổi nổi tiếng lắm. Miền Tây thì hồi trước em đọc thì được hầu như là có 7 khu chợ nổi. Đúng rồi. Dạ, 7 khu chợ nổi là nổi tiếng. Nhưng mà đặc biệt là cái chợ nổi Cái Răng này là hầu như là chợ nổi đầu mối của các cái chợ nổi á. Nhưng mà bây giờ chợ nổi Cái Răng thì nó cũng thương mại hóa nhiều, du lịch hóa nhiều, cho nên là thật ra bây giờ là nghĩa là cái chợ nổi Long Xuyên á, là nó vẫn còn giữ được cái nét truyền thống á. Dạ. Thì trên chợ nổi là họ bán trái cây nè, họ chợ bán cá nè, giao dịch cá, tôm, rồi các cái sản vật, các thủy hải sản ở đồng bằng sông Cửu Long á. Dạ. Còn cái chợ nổi Cái Răng này bán nhiều thứ vui lắm nha. Nhớ hồi xưa đi quay với lại công Gian nó nhớ là họ bán luôn cả mấy cái vật dụng cho đàn ông rồi cho phụ nữ tùm lum hết, mắc cười lắm. Anh nhớ trong cách đây gần 10 năm quay cái series cho ông Giang Thanh Cúc á. Dạ. Đó, quay có cái cảnh mà một cái chợ nổi chợ giống như một cái tiệm tạp hóa trên đó luôn. Dạ. Bán nước tương, nước mắm rồi cả. Ô, bên kia có tàu chở dừa là đông lớn quá trời luôn. Tàu chở dừa hả anh? Ừ. Nguyên một cái ghe dừa đầy nhóc luôn. Dạ. Mấy cái ghe hoa họ có chở ở đây không em? Ghe hoa thì lối tầm cỡ 27, 28. 27, 28 Tết là... Bây giờ nếu mà có là nó cũng có lai gai rồi. Ủa cái này họ hộp đến khi nào là họ nghỉ Tết anh? Nó tầm cỡ lối 28, 29 là bắt đầu tơ dời bớt rồi. Mấy tỉnh xa tôi dời trước. Mấy tỉnh gần ở đây là lối có 30 là bắt đầu ta cũng nghỉ luôn. Dạ. Có một số cái hộ dân là họ ăn ở, họ sống trên ghe bè, ghe thuyền luôn. Không có nhà luôn á. Nhà họ là chính là thuyền luôn á. Dạ. Ở trong này thì người dân gắn bó với sông nước, cho nên là... Đúng rồi, người ta mới nói là miền Tây sông nước. Dạ. Tiền anh bị say. Dạ. Say tàu xe. Anh đâu đi xe hơi rồi đâu. Dạ. Anh lên xe hơi là anh thua. Cho nên bởi vì bây giờ muốn mà đưa anh lên Sài Gòn về chơi biểu diễn rồi đó, anh đâu có đi được. Dạ, tiếc hả? Anh lên là anh bị say sẩm. Dạ. Đi là anh đi từ Thốt Nốt mà về Cần Thơ là gần 2 tiếng đồng hồ mà đi xe máy đó. Dạ. Là đi xe máy như vậy là bằng từ nhà em ra đến đèo Hải Vân á. Vậy hả? Dạ. Ủa trước mặt mình là cây cầu gì Trung? Cầu này là cầu Hưng Lợi. Cầu Hưng Lợi. Cái cầu này là nó dành cho xe mà loại xe 29 chỗ á, như xe tải đồ đó, tại đó nó đi đường này. Còn cái cầu kia nó chỉ dành cho 7 chỗ thôi. Cầu Quang Trung là chỉ dành cho 7 chỗ. Song song với cái cầu Quang Trung là có cây cầu Hưng Lợi, thì cây cầu này dành cho xe tải với những cái phương tiện 4 bánh mà cái kích thước lớn là trọng tải lớn. Còn cái cầu Quang Trung thì chỉ dành cho xe 7 chỗ thôi. Chiều ngày hôm qua thì có một cái video anh vừa đăng lên thì có một số khán giả nói là hình như em có nghe là khán giả nói là hay là bút lùi lịch lại để cho chị Diễm có khán giả xem đi anh. Dạ. Em thì hôm nọ cũng tính vậy đó. Nhưng mà nguyện vọng thì thôi thì Diễm cũng nói tôi đã lên lịch rồi thì mình làm luôn. Dạ. Cái thứ nhất là lý do là đây là nguyện vọng của bên chỗ Diễm, hoặc bên ban tổ chức thì thật sự là nó liên quan tới chuyện phát sóng. Dạ. Nếu mình không làm thì là coi như mình thì bị trễ sóng. Dạ đúng rồi. Nghĩa là trong cái từ chuyên môn ta gọi là lũng sóng, không có tập được phát. Rất là sợ. Dạ. Nhưng mà em thấy làm trước Tết vẫn hay, tại vì sợ không biết là sau Tết thì dịch bệnh hiện nay thì mọi người cũng biết là nó diễn biến rất là phức tạp, cho nên cũng chưa biết như thế nào để mà nếu như nó sau Tết mà lỡ mà nó nặng hơn nữa thì nó bây giờ cái chương trình thứ nhất là ảnh hưởng đến chương trình, thứ hai là cái người chờ nó cũng nóng ruột. Đúng rồi, đúng. Dạ. Đúng là như vậy luôn. Dạ. Thì năm ngoái cũng vậy đó, sau Tết là nó bùng dịch đó. Dạ. Sau Tết là bùng dịch luôn, là mình nghỉ Tết luôn, dài hạn luôn đấy, còn gì nữa.
Cho nên là thật sự mà nói là cái này cũng là làm khó cho những cái người làm chương trình. Chứ còn cái chương trình nghe cái mang cái tên đó không thôi là bà con cũng hiểu rồi. Muốn làm một cái show diễn cuộc đời thì show diễn nó phải có đông đảo khán giả. Đó, nhưng mà anh nghĩ sau này cũng hay lắm nha. Sau này là cái dạng mà chương trình mà người ta coi online đó, rồi người ta ủng hộ cho cái nhân vật đó, hay là ví dụ ca sĩ, nhạc sĩ hay là nghệ sĩ mà ta yêu thích đó. Thì sau này anh nghĩ nó trở thành một cái xu hướng luôn á. Ví dụ như bên nước ngoài bây giờ họ muốn xem làm sao họ coi được tiếp được. Họ không cách nào khác ngoài là chuyện họ phải lên trên online họ xem. Thì ở nước ngoài họ đang có một cái mô hình là xem rồi xong rồi ủng hộ cho cái nhân vật đó. Thay vì người ta dùng cái từ là mua vé. Nhưng mà cái này là họ gọi là donate, tức là quyên góp, ủng hộ, quyên tiền á. Mua vé tùy tâm. Đúng rồi, mua vé tùy tâm kiểu vậy. Không, bên đó là có mức giá luôn. Thì thật sự nói thì một số cái là có giá luôn, còn giá vé luôn. Bây giờ là cái show của Diễm, nhưng mà thiệt tình nói lần đầu tiên là Diễm diễn trong cái tình trạng mà không có khán giả luôn. Đúng rồi. Cho nên quý khán giả yêu thương show diễn cuộc đời, yêu thương chị Bích Diễm Tam Kỳ và muốn giúp đỡ cho chị Diễm thì quý bà con cô bác vui lòng liên hệ với fanpage chính chủ của Nga Xoài Chua hoặc là fanpage của Colorman, còn số điện thoại hoặc có thể liên lạc trực tiếp số điện thoại của bạn Nga Xoài Chua 0936842505. Đó là số điện thoại chính chủ Nga Xoài Chua 0936842505. Thì Nga Xoài Chua sẽ hướng dẫn quý vị các bạn làm sao để có thể chuyển tiền một cách nhanh nhất và nó thuận tiện nhất cho quý vị các bạn, bởi vì có rất nhiều khán giả ở phương xa, ở nước ngoài thì chuyển vào Việt Nam mà chuyển vô cái tài khoản cá nhân là rất là khó, cho nên là phải có cái cách thức để chuyển tiền này cho nó hợp lý. Cái lượng khán giả thật thì tối hôm nay là không có, nhưng mà nếu như mà Diễm nghe thông tin mọi người nói là trên YouTube cũng như là trên fanpage tối hôm nay của anh Colorman mà cái lượt xem của quý vị cao thì đó là cũng là một cái niềm động viên khích lệ rất lớn đối với Diễm trong buổi tối hôm nay ạ. Qua cái video mình đi mua đàn đó, vô họ khen quá trời luôn đó. Xong rồi có một số khán giả nói giờ là Diễm đang hò hay quá, tự nhiên anh Colorman vô cái mất phê. Quê dễ sợ. Không phải đâu. Chưa đâu nha. Ảnh hôm qua ảnh mới giờ thử đó quý vị, ảnh chưa thể hiện đâu. Tại vì mấy hôm nay ảnh mới hô đào nhiều quá cho nên là mấy hôm nay làm chương trình tiếng rau mà, nhưng mà tiếng rau bán đào. Tiếng rau bán đào, đúng rồi, mua 2 tặng 1 quý vị. Trước đây chị Diễm nè, rồi phía sau ngồi kế bên cạnh mình là bé Trâm Anh nè. Trâm Anh lần đầu tiên là đi chợ nổi này, chắc là sau này là kỷ niệm mà nhớ đó hai con ha. Chứ ở ngoài miền Trung quê mình là cũng nhiều bạn chưa bao giờ được đi đâu á, chắc chắn luôn, con là cũng may mắn đó. Sẽ là một kỷ niệm đáng nhớ trong đời. Lát nữa mà ra ngoài chợ kìa thấy người ta buôn bán ý ới vui lắm. Không biết là ví dụ sau này thì nó lớn lên thì nó dạ chắc thời gian thì từ giờ tới đi ra tới trung tâm của chợ nổi Cái Răng chắc cũng phải mất. Có một cái chiếc ghe lớn đi ngang lên là sóng nó vỗ. Văng nước lên ướt mấy ảnh của bạn nghệ sĩ ưu tú Cao Minh Quang của mình rồi. Nghệ sĩ ưu tú. Rồi mất máy tác nghiệp rồi. Có lẽ bây giờ thì Colorman xin khép lại cái video này ở đây, rồi chút xíu nữa ra ngay trung tâm chợ nổi Cái Răng có gì vui vui thì ăn uống ra trên sông rồi cà phê cà pháo gì đó là mình sẽ quay cho mọi người thấy cái không khí tiếp tục nha. Một lần nữa chương trình show diễn cuộc đời sẽ diễn ra vào đúng 19 giờ tối nay, tối chủ nhật, tại Vạn Phát Riverside, tại sân khấu ở Vạn Phát Riverside Hotel Cần Thơ, bên cạnh cái bến phà Cồn Khương.
Rất mong quý khán giả yêu thương ủng hộ Show Diễn Cuộc Đời và ủng hộ cho chị Bích Diễm Thanh Kỳ online. Tại chương trình ngày hôm nay là không có khán giả, cho nên sự ủng hộ của quý vị và qua các cái hình thức mà ủng hộ online thì sẽ giúp đỡ cho chị Diễm rất là nhiều. Số điện thoại liên lạc của Nga Xoài Chua, đầu mối duy nhất của Colorman là 0936 842 505, 0936 842 505. Hoặc là quý vị các bạn có thể liên lạc nhắn trên fanpage của Colorman hoặc fanpage của Nga Xoài Chua để chuyển đến sự ủng hộ cho chị Diễm. Kính thưa quý khán giả, là chị Diễm, cái ước mơ của chị Diễm là thứ nhất là sau khi thực hiện chương trình này thì sẽ có một cái số vốn nho nhỏ để mở một cái tiệm massage chính thị ở nhà. Hôm qua thì cũng có một số khán giả bảo là thôi nói chị Diễm là đừng có mở tiệm massage mà mở cái tiệm đàn hát, đàn tranh với hát ở nhà, chứ gì ai mà mở tiệm massage là xong phục vụ đàn tranh. Nó sai. Thực sự mà nói thì Diễm cũng rất là cảm ơn cái tình cảm của tất cả quý vị dành cho Diễm nói riêng, và những cái nhân vật được tham gia các cái chương trình ví dụ như Tiếng Rao, Show Diễn Cuộc Đời nói chung, thì là khi mà Diễm thấy những cái video mà được anh Colorman đăng lên thì nói chung nhận được cái sự yêu thương, một sự khích lệ rất là lớn từ quý vị khán giả. Đó là có một cái niềm động viên rất lớn đối với Diễm, và Diễm hy vọng rằng tối hôm nay quý vị sẽ cố gắng vào xem. Cái lượt xem thì nó cao thì để cho Diễm có khí thế để mà hát phục vụ quý vị nhiều hơn nữa. Dạ. Dạ, một lần nữa thì Diễm cũng xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã đón xem video sáng nay ạ. Dạ. Thật luôn á, năm ngoái là cái chương trình mà The Lighthouse, ngôi nhà ánh sáng đó. Dạ. Là tính tổ chức cho các cái nghệ sĩ cho kiếm thị giống như Diễm này, giống như Nhất Sinh là một số bạn nữa, đàn rất giỏi, hát rất hay, nhưng mà cuối cùng cái dịch nó đến là coi như cũng phải giải tán luôn. Đó, và tình hình năm nay cũng không biết là lúc nào mọi thứ nó sẽ sáng sủa hơn. Mặc dù năm nay thì cái dịch bệnh cũng cộng với cái thiên tai bão lụt thì nó làm ảnh hưởng rất là nhiều đến những cái về cái kinh tế cũng như là về những cái công việc của tất cả quý vị, đặc biệt là những quý vị đang sinh sống và làm việc ở nước ngoài thì cái này rất là khó khăn. Nhưng mà bên cạnh đó thì quý vị cũng đồng hành và chia sẻ những cái khó khăn của mình đến với những cái người mà không may mắn như Diễm. Điều đó là đối với Diễm thì rất là trân trọng, và cũng không biết nói gì hơn, cũng xin chân thành một lần nữa cảm ơn tất cả quý vị ạ. Dạ, xin tạm biệt quý khán giả. Hẹn gặp lại quý khán giả ở video kế tiếp. Chợ nổi Cái Răng vào lúc 7 giờ sáng nó như thế nào. Lâu lắm rồi mình cũng không đi, mình cũng quên mất, là cũng không biết là cái sự thay đổi của chợ nổi Cái Răng năm 2021 nó như thế nào. Xin hẹn gặp lại quý vị khán giả. Về Sóc Trăng hôm nay cây điệu lâm thôn, đàn én xuân sao nghiêng mùa. Về bên anh kêu thấy chàng đời người yêu, em xinh tươi trong chiếc áo bà ba. Em đi mau kéo trễ chuyến phà đêm qua bên Bắc Cần Thơ. Diễm là có thể hát ở mọi lúc mọi nơi và hát ở mọi giờ giấc. Buổi sáng sớm là giờ này là mới có 7 giờ sáng, là với những người mà ca hát là họ rất là sợ vì cái giọng lúc đó là khản đặc luôn. Nhưng mà giờ Diễm là coi như mình thấy giọng vẫn trong vắt, vẫn trong khe. Bài đó là Chiếc Áo Bà Ba đúng không? Dạ. Chiếc áo bà ba trên dòng sông thăm thầm. Để kiếm bài gì miền Tây ca chơi nè.